AI của Trung Quốc và AI của Mỹ, ai mạnh hơn, ai là người quyết định điều này? Một video giúp bạn hiểu rõ ai đang làm trọng tài cho AI và liệu có sự thiên vị nào không? Trong giai đoạn đầu phát triển mô hình AI, ngành công nghiệp sử dụng một số chỉ số có thể định lượng để đánh giá khả năng tổng hợp của mô hình. Nếu so sánh với con người, thì những bài kiểm tra này giống như kiểm tra IQ, kiểm tra trí nhớ, kiểm tra thể lực, có rất nhiều bài kiểm tra khác nhau, nhưng hãy cùng xem xét một số chỉ số phổ biến. Trước tiên, chỉ số PPL, Perplexity, độ bối rối là một trong những chỉ số kinh điển vì nguyên lý cơ bản của mô hình AI là dự đoán từ tiếp theo trong câu dựa trên xác suất cao nhất, nên PPL đánh giá độ chính xác của mô hình trong việc dự đoán. Ví dụ, với câu hỏi thủ đô của Việt Nam là gì, mô hình A dự đoán Hà Nội với xác suất 90%, trong khi mô hình B chỉ có 70%, vậy rõ ràng mô hình A chiến thắng. Tuy nhiên, chỉ số này chủ yếu được sử dụng trong giai đoạn đầu của mô hình. Khi AI phát triển, người ta nhận ra rằng việc chỉ biết điền từ là quá đơn giản. Điều quan trọng hơn là AI có thể suy luận và thể hiện sự sáng tạo. Ví dụ, nếu đưa ra một phương trình toán học, mô hình A có thể chỉ đưa ra đáp án cuối cùng, nhưng mô hình B lại cung cấp cả quá trình suy luận chi tiết trước khi kết luận. Trong bài kiểm tra PPL, mô hình A có thể có điểm tốt hơn, nhưng nó không thực sự thể hiện khả năng tư duy và suy luận. Điều này làm lộ rõ một vấn đề. Chỉ số PPL chủ yếu đo lường khả năng ghi nhớ và làm bài tập của mô hình, chứ không đánh giá được khả năng tư duy tổng quát, một trong những yếu tố quan trọng nhất của AI. Do đó, ngành công nghiệp đã đưa ra nhiều chỉ số mới, chẳng hạn như TED, Textual Efficiency and Depth, kiểm tra xem AI có thể trả lời câu hỏi bằng ít từ hơn, nhưng vẫn chất lượng hay không. CAS, Causal Reasoning Circle, đánh giá khả năng suy luận nhân của. Ví dụ, nếu đưa ra tình huống tiểu bạch bị sốt và đau họng, xét nghiệm dương tính với liên cầu khuẩn, phải làm gì? Một mô hình có CAS thấp có thể chỉ nói có thể bị cảm, hãy uống thuốc hạ sốt, trong khi đó, một mô hình có CAS cao sẽ nói rằng đây là nhiễm trùng do liên cầu khuẩn, có thể dẫn đến viêm họng, cần điều trị bằng penicillin, tức là mô hình có khả năng suy luận nguyên nhân, hệ của tốt hơn. KPI, Knowledge Provenance Accuracy, kiểm tra khả năng truy xuất nguồn gốc thông tin, mô hình có KPI thấp chỉ nói chung chung nguồn từ Internet mà không cung cấp bằng chứng, trong khi mô hình có KPI cao có thể trích dẫn các tài liệu học thuật hoặc nguồn tin chính thống. Tuy nhiên, các chỉ số trên chủ yếu được sử dụng trong giai đoạn phát triển và kiểm tra ban đầu, khi áp dụng vào thực tế với những câu hỏi phức tạp, chuyên môn sâu, không phải lúc nào AI cũng trả lời chính xác, vậy làm sao để đánh giá khách quan hơn? Đơn giản, giống như học sinh ôn thi đại học, chúng ta ném cho AI một loạt bài kiểm tra khó và chấm điểm dựa trên kết quả. Một trong những bảng xếp hạng phổ biến hiện nay là OpenALM Leaderboard, nơi liệt kê các mô hình AI dựa trên điểm số từ các bài kiểm tra phức tạp bao gồm MML Puzzle, gồm 57 lĩnh vực từ vật lý lượng tử, hóa sinh, luật quốc tế, đánh giá khả năng hiểu biết liên ngành, suy luận logic và liên kết các khái niệm phức tạp. GPQA được thiết kế bởi các tiến sĩ trong lĩnh vực sinh học, vật lý, kiểm tra độ chính xác và mức độ chuyên sâu trong câu trả lời. Master, bao gồm các câu hỏi siêu dài, hơn 1.000 từ, đánh giá khả năng đọc hiểu và phân tích có cấu trúc. Math, chứa các bài toán Olympic quốc tế, không chỉ kiểm tra kết quả mà còn xem xét tính sáng tạo và sự chặt chẽ trong từng bước giải. Một số bài kiểm tra đặc biệt, kiểm tra AI về việc tuân thủ hướng dẫn đặc biệt hoặc khả năng suy luận ngược với các dữ kiện phi logic. Đo lường tác động môi trường, đánh giá lượng khí CO2 thải ra trong quá trình huấn luyện mô hình, mặc dù điều này không ảnh hưởng nhiều trong bối cảnh AI đang được đầu tư không giới hạn. Những bài kiểm tra này có thể khiến các mô hình AI kém chất lượng bị lộ tẩy, nhưng vẫn có nguy cơ gian lận. Nếu nhà phát triển dùng chính những bài kiểm tra này để huấn luyện AI thì sao? Điều này có thể giúp mô hình đạt điểm cao mà không thực sự thông minh. Để ngăn chặn gian lận, các tổ chức kiểm tra thường sử dụng ngân hàng câu hỏi động, luôn cập nhật các câu hỏi mới, xóa dữ liệu trùng lập, đảm bảo mô hình không học trước câu hỏi trong bộ kiểm tra, cách ly Internet trong quá trình kiểm tra, ngăn AI tìm kiếm câu trả lời từ bên ngoài, thêm câu hỏi bẫy. Để phát hiện mô hình được đào tạo đặc biệt cho bài kiểm tra, thỏa thuận với nhà phát triển, yêu cầu họ cam kết không gian lận. Tuy nhiên, dù có nhiều biện pháp, vẫn khó tránh được gian lận hoàn toàn. Vì vậy, một phương pháp đáng tin cậy hơn đã xuất hiện, đánh giá ẩn danh bằng con người, hay còn gọi là chatbot OGN, đấu trường AI uy tín nhất hiện nay. Đây là một trong những bảng xếp hạng đáng tin cậy nhất, được các nhà phát triển và chuyên gia sử dụng nhiều nhất. Nguyên tắc của nó rất đơn giản, cho người dùng trò chuyện với các mô hình AI ẩn danh, sau đó đánh giá và bỏ phiếu cho mô hình có câu trả lời tốt hơn. Kết quả được xếp hạng theo hệ thống Elo, vốn rất phổ biến trong các lĩnh vực như thể thao điện tử và cờ vua. Elo không chỉ đơn giản cộng điểm từ các bài kiểm tra, mà còn có thuật toán điều chỉnh để đảm bảo thứ hạng chính xác hơn. Tuy nhiên, phương pháp này vẫn có hạn chế, vì nó dựa vào đánh giá con người, nên vẫn tồn tại yếu tố chủ quan. Ngoài ra, nguồn gốc của các bảng xếp hạng cũng quan trọng. Ví dụ, OpenALM Leaderboard do Hacking Phẩy Mỹ điều hành, với sự đầu tư từ Google, NVDA, chatbot OGN được tổ chức bởi LMSY, thuộc Đại học California, Berkeley, SuperColu, CMMLU, CERVAL, OpenCompert, FlagErval là các bảng đánh giá mô hình AI Trung Quốc,
được hỗ trợ bởi các trường đại học lớn như Thanh Hoa, Phúc Đán. Các bảng xếp hạng này giúp đánh giá AI toàn diện hơn, nhưng chưa có mô hình nào thống trị tất cả. Điều này cho thấy rằng, thách thức lớn nhất của AGI, trí tuệ nhân tạo tổng quát, không chỉ là trí tuệ, mà còn là khả năng tổng quát. Bạn biết bài kiểm tra AI nào thú vị? Hãy chia sẻ trong phần bình luận. Mình là Tùng Dũ, đừng quên nhấn theo dõi để cùng khám phá những câu chuyện công nghệ hay ho và độc đáo nhé.